Tốt, vậy thì, như mọi khi, tôi xin chào mọi người. Bắt đầu thôi, chúng ta đến rồi đây. Chúng ta sẽ bắt đầu buổi học ngày hôm nay, buổi học dành cho bài tập trên lớp. Hãy giải bài tập theo nhóm, vui lòng nộp bài cùng với các thành viên nhóm mà các bạn đã có. Và nội dung hôm nay là YOLO, YOLO phiên bản 5, và để thực hiện phát hiện khẩu trang. Vì thực sự việc tôi đang thực hiện hôm nay rất khó chịu khi phải dạy học với khẩu trang. Thế nhưng thôi, chúng ta vẫn phải làm thôi. Tốt, tôi muốn cho các bạn thấy những gì các bạn sẽ làm hôm nay. Như mọi khi, tôi sẽ cho các bạn xem giải pháp. Tôi sẽ chia sẻ nó ở đây. Chia sẻ màn hình và sau đó cái này ở đây. Vậy là xong rồi. Vậy thì các bạn đang nhìn thấy đúng không? Vâng. Ý tưởng của buổi học hôm nay đó là phát hiện khẩu trang. Và phần đầu tiên là các bạn phải viết những thông tin quen thuộc như tên nhóm và các thành viên. Cơ sở dữ liệu sẽ sử dụng chính xác cơ sở dữ liệu tương tự như ví dụ về phát hiện mắt và miệng. Dựa trên ví dụ đó là đủ để các bạn giải quyết bài tập hôm nay. Phần chú thích này có lẽ là phần tốn công nhất, cũng nhàm chán nhất vì các bạn phải nhập tọa độ của khẩu trang. Ở đây tôi gợi ý các bạn nên sử dụng tất cả hình ảnh có khẩu trang, vì tất cả chúng đều ở giữa khung hình, chúng sẽ nằm ở vị trí như thế này. Góc trên bên trái 50, 110, góc dưới bên phải 206, 226. Tôi đã nói với các bạn rằng, những khuôn mặt có đeo khẩu trang là những hình có số cuối là 4, 5 và 6 trong tên hình. Những hình còn lại, có số cuối là 1, 2 và 3 thì không có khẩu trang. Vậy nên, khi tạo các file văn bản, khi tạo bảng tính nơi chứa bounding boxes, các bạn chỉ cần đặt chúng vào những hình ảnh có số cuối là 4, 5 hoặc 6. Sau đó, các bạn tải bảng tính và chuyển nó thành pandas data frame. Nó sẽ có cấu trúc như thế này. Chú ý ở đây, hình ảnh 0008-456, hình 945, ở đây sẽ là hình thứ 6, và tất cả chúng đều có cùng tọa độ. Điều này để giúp vấn đề trở nên dễ dàng hơn, và các bạn không cần đánh dấu vị trí chính xác của khẩu trang. Trong một ứng dụng thực tế, việc này cần phải được thực hiện. Hiện tại đã có phần mềm tạo bounding box, nghĩa là thông thường chúng ta sẽ phải thực hiện thủ công, hiển thị một hình ảnh ví dụ. Đây là một hình ảnh ví dụ và đây là vị trí khẩu trang với các tọa độ mà tôi đã cung cấp. Tạo các file với định dạng phù hợp. Ở đây, các bạn cần tạo file txt. Xác định tập con cho huấn luyện, xác thực và kiểm thử. Ở đây có 125 hình ảnh đầu tiên dành cho huấn luyện, 14 hình cho xác thực và 59 hình cho kiểm thử. Các bạn cần thực hiện theo cấu trúc này. Dựa trên ví dụ, hãy định nghĩa file văn bản IML. Và sau đó chúng ta tiếp tục cài đặt YOLO, các biến cần thiết cho quá trình huấn luyện. Và ở đây tôi gợi ý các bạn sử dụng mô hình 5S, mô hình nhanh nhất. Nếu các bạn muốn thử nghiệm, hãy thử 5M, 5L, 5X nữa. Tôi gợi ý 100 lần. Có lẽ không phải là ý kiến tồi nếu lần đầu tiên các bạn chạy thử. Chỉ chạy 10 lần để xem nó có hoạt động không. Đó là một thực hành tốt. Xem thử các bạn có thực sự học được gì không, để các bạn không phải đợi đến lần thứ 100. Không phải là quá lâu, nhưng đó là phần nhàm chán nhất, việc chờ đợi huấn luyện. Và một khi các bạn có được điều này, để các bạn nhận ra rằng mô hình đã học được, các bạn có thể đặt nó thành 100.
Tôi nhấn mạnh, nếu chương trình Pilotomotose Backrash tại bước thực thi huấn luyện, hãy chạy lại cho đến khi được. Vì có một vấn đề với bộ nhớ CAS mà tôi đã đề cập trong buổi học trước. Đây là phần huấn luyện. Và ở đây tôi đã đặt nó lên đến 100. Và bạn có thể thấy lần thứ 24. Và đây là quá trình để các bạn thấy đây là độ chính xác và Distroclatomostatian Recall. Ban đầu nó rất tệ, ở lần thứ 30 nó rất tệ. Và ở cuối đây, độ chính xác và độ recall là một con số cao hơn nhiều. Ngay cả ở đây nó đạt đến 1. Phát hiện trong quá trình kiểm thử. Ở đây các bạn phải kiểm thử mô hình đã huấn luyện trên các hình ảnh kiểm thử. Và đây là 59 hình ảnh kiểm thử. Ở đây nó nói rằng hình ảnh 1, ví dụ, trong 59 hình không tìm thấy gì. Tất nhiên, đây là hình 02 và 03, hình này không có khẩu trang. Hình ảnh 4, 5 và 6, nếu chúng có khẩu trang, thì đây chúng đang được tìm thấy. Ví dụ, hình ảnh 5 không tìm thấy gì. Ở đây bị sai. Đó là một phần của tất cả các mô hình thị giác. Ở đây có một người đã được theo dõi để xem liệu nó có phát hiện hay không phát hiện khẩu trang. Thống kê để vẽ đồ thị độ chính xác, độ recall và đưa ra giá trị độ chính xác trung bình. Nó phải là một cái gì đó như thế này. Và kiểm thử với một hình ảnh mới. Ở đây, hãy tải xuống hình ảnh mà tôi đang cung cấp cho các bạn. Hình ảnh này hoàn toàn mới, không phải từ tập kiểm thử hay bất cứ đâu. Và các bạn sẽ cần đưa ra kết quả kiểu như thế này ở đây. Rồi, vậy thì, với điều đó, chúng ta kết thúc hoạt động. Tôi không biết có câu hỏi nào từ hội trường này, hoặc từ những người đang ở nhà không? Các câu hỏi chung. Và nếu không, chúng ta chuyển sang việc thành lập nhóm. Câu hỏi từ những người đang ở nhà. Không. Ok. Tôi đoán là mọi người đang nghe tôi nói. Rồi. Vậy tôi sẽ dừng ghi âm ở đây.